món chích lon ra nó cắt đó. Các bạn con. Mẹ vật pi ta cục bông mấy mẹ cái mấy con. Mẹ cha có gì nè. Anh vật pi ta cục bông. Cái nước ai mình cho tay hào vậy? Mi ba mỗi là cái chuyện quan. Ở đây nó đi ấy mà tao. Đồng băng, mặc trên bán đồng băng. Đây bua này. Nó làm mấy bua hơn. Thôi món chích lon ra nó cắt câu này. Bao nhà mấy cái ớt lá nè. Tapi Mày sao chứ mày? bài ra con buồn. Bay ra kịp giờ bay. Bay. Dạ con. Giờ lốp mẹ. Cái bạn bạn con. Dạ. Mẹ vật pi ta cục một mấy mẹ cái mấy con. Mẹ cha có gì mẹ? Mẹ hao lại rồi. Mẹ nó bông mẹ. Chào con. Đi ơi. Mới bài cha tốt tuổi. Dạ, hai mươi
mát bay rồi. Mình gọi cho bó cái tiền con mua. Đây cái ba này. Đừng có ăn đi ăn nó tiếc đấy. Ăn thôi tiếc à. Không có bỏ lại.
làm cho Dạ, mình gọi cho bói cái tiêu có muối. Tôi đi tới ban này. Đừng có ăn đi, ăn nó tiêu lên. Ăn nó tiêu là. Không có bỏ ra anh.